the sea. I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3. I'll be there, and I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do. Oh yeah. Find out what we're made of. We are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3. Hai ba điều động viên lòng em luôn luôn nhớ. Nói điều thứ nhất là em luôn luôn nhớ. Ba điều động viên lòng em luôn luôn nhớ. Em luôn luôn nhớ con em đứng Phật. Hai ba em luôn luôn nhớ con em. Cause that's what friends supposed to do. Count on me like 1, 2, 3. I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. Cause that's what friends are supposed to do. Oh yeah. Sau chúng ta bây giờ rất là vui vẻ. Superhero. Mời các em xin Superhero đứng dậy. Mời một em, các em cử một em lên để nhận quà. Kính bạch thầy sức trang Thiện lên cho quà. Chào mời một em lên để nhận quà. Kính bạch thượng tọa sức Thiện đem cho quà cho các em. And congratulations to all the winners for this camp. Mời các em ngồi chung. Thưa Tôn Đức, tiền thu tổng cộng là 13.075 đồng. Tiền chi là 10.793 đồng 34 xu. Còn lại là
281 đồng 88 xu. With all of the help, especially from Mr. Robin Lee and his staff. They are everywhere whenever we need. They are there to support us. Yes. Thank you. Với anh chị trong hội đoàn GDPT, kính bạch chị Tôn Đức Tăng Ni, với anh chị cả của chúng con đã hết lời, chúng con cũng không muốn lặp lại và mất thời gian. Xin lỗi các em là mặt trời còn quá cao mà cái tiếng điên này nó hơi thấp, không đủ che bóng mát cho các em, và các anh được ngồi trong mát thì biết thể hiện bằng một cử chỉ mà chúng con làm được và cố gắng dìu dắt đàn em hướng về với đạo Phật, đạo thương yêu và hiểu biết, cùng bắt tay nhau làm những việc giúp ích đời đời, thì đó là thành nguyện của anh chị em chúng con, và chúng con sẽ cố gắng. Một lần nữa xin thầy và quý cô cho đại diện Thiện Hoa Adida 2016 và xin mời Bố Sinh Hoàng lên phía trước để trao còi lệnh, và chúng ta sẽ thổi tiếng còi bế mạc Trại và chi liệt chấm dứt Trại Họp Bạn trong giờ phút này. Anh Di Đà Phật, xin quý thầy cô hoan hỷ cho con được nhờ huynh trưởng được khấu xin thổi hộ dùm con tiếng còi như là một lời bế mạc Trại, vì giờ đây con không được còn giận. Tôi yêu mến mẹ cha, con còn thân em, yêu mến mẹ cha, yêu trên đầu em, yêu mến mẹ cha, con còn hơn thế này, yêu mến mẹ cha, trên hai đầu con, yêu mến mẹ cha, trên toàn thân em, nào đón ra. Trong lòng nhớ lòng